Mèo Ben thời nay và câu chuyện mèo kiện trời. Một ngày nọ, trời nóng bức suốt nhiều tuần mà không có lấy một cơn mưa. Cây cối trong công viên gần nhà mèo Ben bắt đầu héo rũ, dòng sông nhỏ thì cạn nước, và những con vật nhỏ như chim chóc và sóc đều gặp khó khăn vì khan hiếm thức ăn và nước uống. Ben ngồi bên cửa sổ, nhìn trời không một gợn mây thở dài. Kit, cậu thấy không? Nếu trời không mưa sớm, mọi thứ sẽ khô héo hết. Mình phải làm gì đó thôi. Mèo Kit lo lắng đáp. Nhưng chúng ta có thể làm gì được, Ben? Mình đâu thể khiến trời mưa được. Ben suy nghĩ một lúc rồi tự tin nói. Nếu ông trời không cho mưa, thì mình phải lên gặp ông ấy để yêu cầu. Kit tròn mắt ngạc nhiên. Gặp ông trời á? Sao mà cậu làm được điều đó? Ben cười. Tớ nhớ câu chuyện mẹ từng kể về cóc kiện trời. Cóc tuy nhỏ bé nhưng rất dũng cảm. Nếu cóc có thể lên gặp ông trời, tớ nghĩ mình cũng có thể. Mình sẽ đi cùng các bạn nữa. Vậy là mèo Ben và mèo Kit bắt đầu hành trình lên kiện ông trời. Trên đường đi, họ gặp chú chim sẻ nhỏ đang khát nước và cây xanh héo rũ vì thiếu mưa. Ben mỉm cười. Chim sẻ, cậu có muốn đi cùng bọn tớ không? Chúng tớ định lên gặp ông trời để yêu cầu mưa. Chim sẻ gật đầu, vui mừng. Mình sẽ đi. Nếu không có mưa, mình chẳng còn chỗ nào để kiếm thức ăn. Tiếp tục hành trình, họ gặp chú thỏ đang lo lắng vì không còn cỏ tươi để ăn. Ben gọi thỏ. Thỏ ơi, cậu đi cùng bọn tớ nhé. Chúng ta sẽ lên gặp ông trời. Thỏ vỗ tay mừng rỡ. Cảm ơn các bạn. Mình sẽ đi cùng. Nếu ông trời không mưa, mình không biết sống sao nữa. Cuối cùng, nhóm bạn gồm Ben, Kit, chim sẻ và thỏ cùng nhau leo lên núi, nơi mà mọi người nói rằng có thể gặp ông trời. Khi họ tới cổng trời, họ nhìn thấy một chú mèo khổng lồ, tên là mèo trời, đang ngồi canh giữ. Mèo trời gầm lên. Ai dám đến cổng trời? Ben không hề sợ hãi. Cậu bước lên phía trước và nói, chúng tôi là những con vật sống dưới trần gian. Chúng tôi đến để gặp ông trời, vì trời đã quá lâu không mưa, khiến mọi thứ héo úa và khô hạn. Chúng tôi muốn ông trời cho mưa xuống. Mèo trời nhìn nhóm bạn nhỏ, gật đầu. Các ngươi dám đến đây để kiện ông trời sao? Nhưng ta phải xem các ngươi có xứng đáng không? Ben tự tin nói. Chúng tôi không đến để gây rắc rối. Chúng tôi chỉ muốn nói lên nhu cầu của mình và của cả thế giới dưới trần gian. Cậu có thể dẫn chúng tôi vào được không? Mèo trời thấy Ben và nhóm bạn thật dũng cảm. Ben mở cánh cổng. Ông trời ngồi trên ngai vàng, nhìn xuống nhóm bạn và hỏi. Tại sao các ngươi đến gặp ta? Ben lễ phép trả lời. Thưa ông trời, chúng tôi đã chờ mưa suốt nhiều tuần. Cây cối khô héo, con vật không có nước uống. Chúng tôi đến để xin ông cho mưa xuống, để cuộc sống dưới trần gian có thể trở lại bình thường. Ông trời nhìn Ben và các bạn của cậu, cảm động trước lòng dũng cảm và tinh thần đoàn kết của nhóm nhỏ. Ông mỉm cười. Các ngươi thật kiên trì và dũng cảm. Ta đã quá bận rộn mà quên mất trần gian cần mưa. Được rồi, ta sẽ cho mưa xuống ngay lập tức. Vừa nói xong, ông trời vẫy tay và những đám mây bắt đầu tụ lại. Mưa rơi xuống trần gian, tưới mát cây cối, làm cho mọi thứ trở nên tươi xanh trở lại. Khi Ben và các bạn trở về, mưa đã tưới đẫm khắp công viên. Những cây cối héo úa giờ đây đã tràn đầy sức sống. Chim sẻ hót vang vì vui mừng, thỏ nhảy nhót trên cỏ tươi mát. Kit nói với Ben. Cậu thật dũng cảm, Ben. Nếu không có cậu, chắc chúng ta sẽ không bao giờ dám lên gặp ông trời. Ben mỉm cười. Tớ chỉ làm điều đúng thôi, Kit. Đôi khi, dù nhỏ bé, chúng ta vẫn có thể làm được những điều lớn lao nếu biết đoàn kết và dũng cảm. Kết thúc câu chuyện. Mèo Ben và các bạn học được rằng không phải lúc nào cũng phải mạnh mẽ về thể chất mới có thể thay đổi thế giới. Điều quan trọng là biết đứng lên, dũng cảm và không ngại đối mặt với khó khăn. Cả nhóm biết rằng chỉ cần đoàn kết và kiên trì, không có khó khăn nào mà họ không thể vượt qua.